Bạch Khải Cương, tổng tài tập đoàn Cương Thịnh. Ta là Bạch Khải Cương, tổng tài tập đoàn Cương Thịnh. Hợp đồng ngư hoạch ta đã mang tới rồi. Có ai không? Trần Lão Bản. Ngươi là ai? Đồ nhà quê. Ngươi thật sự cho rằng vụ làm ăn này có thể làm sao? Ngươi không phải Trần Lão Bản. Ngươi đi ngỏm đi. Bạch Khải Thịnh, em trai Bạch Khải Cương. Ca, ta nhất định sẽ tìm ra hung thủ sát hại huynh. Ba ơi, ba đừng quá đau lòng, ta nấu mì cho ba ăn nè. Bạch Tiểu Vân, con trai Bạch Khải Thịnh và Vân Sở Nhiên. Mị Nhi, đã xảy ra chuyện gì sao? Ngươi làm gì vậy? Làm cái gì? Vân Mị Nhi, nhị tiểu thư của Vân Thị tập đoàn. Ta đến thay mặt chị ta dạy dỗ tên đồ bán cá vô dụng này. Gì ghẻ xấu xa, ta không cho gì bắt nạt ba ta. Vân Sở Nhiên, đại tiểu thư tập đoàn Vân Thị. Tiểu Vân, mẹ, là tự con lén lút chạy ra ngoài chơi. Mẹ ngàn vạn lần đừng trách ba. Con nghe lời mẹ, về xe trước đi. Mẹ với ba có chút việc cần nói. Bạch Khải Thịnh, anh làm ta quá thất vọng. Chúng ta ly hôn đi. Ly hôn? Xảy ra chuyện gì vậy Sở Nhiên? Chúng ta không phải vẫn luôn rất tốt sao? Anh xem lại bộ dạng của mình bây giờ đi. Đã biến thành một tên bợm nhậu rồi. Sao ta yên tâm để Tiểu Vân đi theo anh được? Sở Nhiên, anh biết em bận công việc, cho nên Tiểu Vân vẫn luôn theo anh. Nhưng nó sống rất vui vẻ. Vui vẻ thì có ích gì? Anh chẳng lẽ muốn Tiểu Vân giống anh, cả đời bán cá sao? Chỉ cần Tiểu Vân bằng lòng, anh có thể để nó cả đời đều áo cơm no đủ. Áo cơm no đủ. Đường tỷ của ta vì Tiểu Vân, vì tư cách nhập học học viện Hoàng gia Đế quốc, đã một tuần không chợp mắt rồi. Đồ bợm rượu thối tha, ở đây nói nhảm cái gì? Học viện Hoàng gia Đế quốc, trường học dưới trướng tập đoàn Hắc Diệu đó sao? Chuyện này để ta lo. Anh lo? Tập đoàn Hắc Diệu là công ty đầu tư đứng đầu toàn cầu đấy. Đồ bán cá như anh biết tập đoàn Hắc Diệu cửa mở hướng nào không? Ta không ngờ bây giờ anh toàn nói dối như vậy. Ta sáng mai 9 giờ gặp ở cục dân chính. Sở Nhiên. Đồ nhà quê. Ngươi làm gì đó? Nhà họ Bạch các ngươi chỉ xứng sống với cá ngỏm cả đời. Nếu không phải ta dẫn chị làm quen với tổng giám đốc tập đoàn Hắc Diệu, chỉ bằng ngươi tư cách nhập học, ngươi lo được sao? Tổng giám đốc tập đoàn Hắc Diệu chưa từng báo cáo với ta. Lăng Phượng, bây giờ lập tức lại đây một chuyến. Ngay lập tức. Tập đoàn Hắc Diệu. Tôn chủ. Lăng Phượng, nghe nói ngươi chưa được ta cho phép mà đã làm cho Tiểu Vân tư cách nhập học ở học viện Hoàng gia Đế quốc. Bạch Khải Thịnh, tổng tài tập đoàn Hắc Diệu. Thuộc hạ không dám. Là ngài nói Tiểu Vân thiếu gia vui vẻ trưởng thành là quan trọng nhất. Việc học hành hoàn toàn là do thiếu gia quyết định. Xem ra việc này có kẻ đứng sau giật dây. Tôn chủ, ngài tại sao không trực tiếp nói với phu nhân? Ngài chính là ông chủ của tập đoàn Hắc Diệu. Nguyên nhân sự ra đi của đại ca ta vẫn chưa điều tra rõ ràng. Thân phận của ta tạm thời vẫn chưa thể để lộ. Ta cũng không muốn mang đến nguy hiểm cho hai mẹ con họ. Vậy cuộc hôn nhân này ngài định ly hôn? Sở Nhiên, đây là tư cách nhập học của học viện Hoàng gia Đế quốc. Cái gì? Nhưng ta hy vọng quyết định này là do Tiểu Vân tự mình lựa chọn.
The film was translated and narrated by M Media. Bạch Khải Thịnh, đồ vô dụng, ly hôn với chị ta rồi, còn dây dưa với cô ấy, Mị Nhi. Khải Thịnh vừa nói, anh ta đã có được tư cách nhập học của Học viện Hoàng gia Đế quốc. Chị còn tin hắn ta sao? Hắn ta một kẻ bán cá, làm sao có thể kiếm được tư cách nhập học của ngôi trường quý tộc đỉnh cao nhất thế giới? Ngươi làm cái gì vậy? Chị không cần để ý đến hắn. Từ Thiếu có quen biết tổng giám đốc của tập đoàn Hắc Diệu, vậy tư cách nhập học chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Từ Lỗi, đại thiếu gia tập đoàn Từ Thị. Sở Nhiên, ta đưa cô về nhà trước. Chúng ta cùng đi gặp tổng giám đốc tập đoàn Hắc Diệu. Sở Nhiên, đừng mắc lừa hắn ta. Đủ rồi Bạch Khải Thịnh, nhìn lại bộ dạng của ngươi bây giờ xem, còn có tư cách gì mà nói người khác? Tư cách nhập học của Học viện Hoàng gia Đế quốc ta nhất định phải giành được cho Tiểu Vân. Từ Thiếu, ngài đây là... Trường Liên, mẹ Vân Sở Nhiên. 5 triệu này coi như là sính lễ nếu Sở Nhiên đồng ý gả cho ta. Không chỉ có tư cách nhập học của Học viện Hoàng gia Đế quốc, mà việc làm ăn của Vân gia ta cũng sẽ chiếu cố nhiều hơn. 5 triệu? Người muốn bỏ ra 5 triệu để cưới người đàn bà đã qua một đời chồng, lại còn có con này? Ta đây này, bình thường rất thích trẻ con. Tiểu Vân này, có thể cho ta làm con nuôi. Sau này nó du học nước ngoài, hay có những chi phí khác, ta cũng sẽ bao hết. Tiểu Vân, con thấy thế nào? Cả đời này, con chỉ có một người cha thôi. Mẫu thân, ta không đồng ý cho mẹ cưới cái tên xấu xa này, nhãi danh. Tiểu Vân, con còn dám xen mồm, ta sẽ phạt con, phạt đứng cả đêm, không cho ngủ, về phòng cho ta, bà ngoại xấu xa. Buông ta ra, ta muốn tìm ba ta. Từ Thiếu gia, xin mời về cho. Bây giờ ta chỉ muốn nuôi dưỡng Tiểu Vân, sẽ không tái hôn nữa. Con nói chuyện với Từ Thiếu gia kiểu gì vậy? Người ta Từ Thiếu gia để ý đến con, đó là phúc đức tu 8 đời của con. Đừng có không biết điều. Không sao. Sở Nhiên và Tiểu Vân chắc chắn là bị cái tên rác rưởi Bạch Khải Thịnh che mắt rồi. Ta có thể hiểu được. Từ Thiếu gia ra thế hiển hách, bỏ ra 5 triệu mà chẳng thèm chớp mắt. Cái tên phế vật Bạch Khải Thịnh đó sao có thể so với ngài được? Năm đó chúng ta chỉ cần 200.000 lễ vật, cứ như đòi mạng hắn vậy. 200.000 là toàn bộ gia sản của ta lúc đó. Hỏi hắn xem, bây giờ có dám bỏ ra toàn bộ gia sản của hắn không? Bạch Khải Thịnh, tên phế vật nhà ngươi, vậy mà còn dám quay lại. Ta đã điều tra rồi, nhà họ Từ làm ăn lừa đảo và bắt cóc toàn là trò bẩn thỉu, căn bản không thể quen biết Hắc Diệu tập đoàn. Ngươi đang nói gì vậy? Người ta Từ Thiếu gia tài sản hơn 100 triệu, sao tên bán cá thối tha nhà ngươi có thể so sánh được? Ta thấy tên này nghèo đến phát điên rồi. Ở đây so đo với Từ Thiếu gia đấy, tên ăn bám như hắn, cả đời này chưa từng thấy nhiều tiền như vậy đâu. Nếu không có ta âm thầm hỗ trợ, Vân Thị tập đoàn đã phá sản rồi. Ta khinh, ở nhà chúng ta ăn không uống không bao nhiêu năm, bây giờ còn muốn quay lại cắn ngươi. Mẹ, chúng ta đã ly hôn rồi, ngươi đi nhanh đi. The film was translated and narrated by M Ngu dốt, Media. điều kiện của Từ Thiếu gia tốt như vậy mà con không lấy. Cậu ta bỏ ra nhiều tiền như vậy lại không lấy lại được. Con bị mù rồi hay là bị điên rồi? Thật sự coi mình là miếng bánh ngon rồi. Nếu không phải Từ Thiếu gia thích, chuyện tốt thế này làm sao đến lượt ngươi? Được, đã các người khuyên không được, vậy chuyện này để sao hãng nói. Từ Thiếu gia, ngài bớt giận. Tên nhóc, đợi ta thành công, ta sẽ ngày ngày bầu bạn với vợ ngươi, đánh con trai ngươi. Từ Thiếu gia, tổng giám đốc Hắc Diệu tập đoàn thật sự đồng ý giúp sao? Nhà họ Từ chúng ta ở Mỹ Quốc và Âu Châu đều có thế lực. Cái thứ phế vật chồng trước của cô có thể sánh bằng được sao? Thiếu gia Từ, Lăng tổng của Hắc Diệu tập đoàn tới rồi. Ai là Vân Sở Nhiên vậy? Lăng tổng,
Thật sự rất cảm ơn ngài đã đồng ý giúp ta xin xuất nhập học hoàng gia rồi. Ta vẫn chưa đồng ý mà. Ngồi xuống nói. Cô có biết học viện hoàng gia đế quốc của chúng ta hàng năm ở Hải Thị chỉ có 3 suất. Người tìm ta đâu phải chỉ có mình cô. Lăng tổng, chỉ cần ngài đồng ý giúp con trai ta xin nhập học, ngài muốn ta làm gì cũng được. Vậy thì phải xem thành ý của cô. Vậy thì làm phiền Lăng tổng giúp đỡ. Diễn hay lắm. Thang Tiểu Long, số tiền này coi như thưởng cho ngươi. Cảm ơn đại ca. Sở Nhiên, Bạch Khải Thịnh lại phá hỏng chuyện tốt của ta. Người đâu? Tất cả vào đây cho ta. Lấy mạng nó cho ta. Dám động vào vợ ta, ta thấy ngươi sống chán rồi. Lão tử muốn động vào vợ ngươi thì động vào vợ ngươi đấy. Đồ bán cá thối tha. Chẳng lẽ ngươi dám đắc tội với Từ Thị tập đoàn? Từ Thị tập đoàn ghê gớm lắm sao? Hôm nay dù là Ngọc Hoàng đến cũng không cứu được ngươi. Anh muốn làm gì? Anh không được động vào ta. Dừng tay. Anh đang làm gì vậy? Sở Nhiên, bọn chúng chuốc rượu cô, muốn dở trò đồi bại với cô. Vân Sở Nhiên, ta nói cho cô biết, cô xong đời rồi. Cô đã đắc tội với Lăng tổng. Tin hay không để ta cho Vân Thị tập đoàn từ nay gạch tên cô. Cái gì? Lăng tổng là bị cái tên phế vật chồng trước của cô đánh bị thương. Chuyện hôm nay không cho ta một lời giải thích thì ai cũng đừng hòng sống mà rời khỏi đây. Người đâu? Lăng tổng, thật sự xin lỗi. Hôm nay tất cả tổn thất đều do ta chịu trách nhiệm. Chịu trách nhiệm? Ta thiếu chút tiền này của ngươi sao? Trước tiên để tên phế vật này quỳ xuống cho ta, khấu đầu nhận lỗi. Ta lại cân nhắc có nên lấy mạng nhỏ này của hắn hay không. Khải Thịnh, mau quỳ xuống xin lỗi đi. Khải Thịnh, lòng tự trọng còn quan trọng hơn cả mạng sống sao? Hơn cả tiền đồ của Tiểu Vân sao? Sở Nhiên, bọn họ lừa ngươi đấy, ngươi đừng tin bọn họ. Được. Không quỳ phải không? Vậy ta quỳ. Vừa rồi chuyện Bạch Khải Thịnh làm không liên quan đến Vân gia chúng ta. Mong các vị nương tay. Dáng người nóng bỏng, ta nhất định phải có được ngươi. Nếu Sở Nhiên tiểu thư đã có thành ý như vậy, Lăng tổng, hay là hôm nay cứ tha cho cô ấy trước đi. Được thôi. Vậy thì không có lần sau. Cảm ơn Lăng tổng. Tuy nhiên, tên bán cà phê vật này hôm nay đừng hòng đi được. Ta căn bản sẽ không đi. Hôm nay ta sẽ cho lũ xem thường người khác các ngươi một bài học. Bạch Khải Thịnh, ngươi còn không biết xấu hổ sao? Nếu chúng ta đã ly hôn rồi, vậy thì ngươi với ta cũng chẳng còn quan hệ gì nữa. Bắt nó lại cho ta. Hôm nay lão tử sẽ bắt ngươi quỳ xuống gọi ông nội. Lũ hề, hôm nay ta sẽ chơi với các ngươi cho đã. Sở Nhiên, em yên tâm. Giấy nhập học anh nhất định sẽ giúp em làm được. Bạch Khải Thịnh, cứ chờ bị ta đánh ngỏm trong kho hàng đi. Vợ ngươi ta chờ chắc rồi. Lão tử đúng là không phải Lăng tổng gì cả.
Nhưng dựa vào mối quan hệ của đại ca ta với Hắc Diệu tập đoàn, xử ngỏm ngươi cũng giống như xử ngỏm một con kiến. Vậy thôi. Một lũ xem thường người khác. Nói cho các ngươi biết, thật ra ta chính là ông chủ của Hắc Diệu tập đoàn. Thấy chưa? Tên phế vật này bắt đầu nói nhảm lung tung rồi. Lại cao uy vũ, dọa hắn thêm chút nữa, thằng nhãi này chắc sắp sợ ngỏm rồi. Hôm nay không đánh ngươi một trận, coi như ngươi may mắn. Ta xem ai dám. Con đàn bà thối tha nào đây? Làm cái gì vậy? Ngươi suốt ngày mạo danh ta, đến cả ta là ai cũng không biết. Mạo danh? Ngươi nói ngươi là Lăng tổng. Đúng vậy, ta chính là Lăng Phượng. Ngươi là Lăng tổng, vậy lão tử còn là tôn chủ của Hắc Diệu nữa đấy. Ngươi dám sỉ nhục tôn chủ, chán sống. Lại đây, trói cô ta lại cho ta, kéo về nhà, xem lão tử trị cô ta phục tùng ra sao. Lên cho ta. Bạch Khải Thịnh, ngươi lại dám liên kết với một con đàn bà thối tha hãm hại ta. Chuyện này nếu để lão đại ta biết, các ngươi đều phải ngỏm. Ta đã biết rồi. Đàn bà nào đó dám đến địa bàn của Vạn Long hội ta quậy phá. Lão đại, giúp ta phế bỏ con đàn bà này, trả thù cho ta. Lăng tổng, tiểu nhân đáng ngỏm, thuộc hạ của tiểu đệ không biết điều, ta về sẽ dạy dỗ lại. Lão đại, sao có thể như vậy? Cô ta sao có thể là người của Hắc Diệu tập đoàn? Lăng tổng, đồ ngu. Lăng tổng không chỉ là tổng giám đốc của Hắc Diệu tập đoàn, mà còn là bang chủ của Vạn Long hội chúng ta. Không thì ngươi tưởng là ai đang bảo vệ tính mạng của hơn vạn huynh đệ Vạn Long hội chúng ta? Xong rồi. Lăng tổng, không bang chủ, ta mới là cậu, là ta mắt mù. Ngài cứ coi ta như cái rắm. Tha cho ta đi. Út. Thuộc hạ đến muộn, mong tôn chủ thứ tội. Cái tên tử lỗi kia đâu? Nghe nói hắn hẹn phu nhân thương lượng chuyện tư cách nhập học, e là sẽ có nguy hiểm. Đi. Dạ. Tôn chủ, chẳng lẽ hắn thật sự là... Lão đại. Đồ ngu, ngươi gây ra họa rồi. Mạng của hai chúng ta cộng lại cũng không đủ đền. Hôm nay ta sẽ cho ngươi tỉnh táo lại. Sở Nhiên, tư cách nhập học Học viện Hoàng gia Đế quốc mà cô muốn, ta đã lấy được rồi. Tử thiếu, sao lại mang cả con đến đây? Ba nói ta đã là nam tử Hán rồi, ta phải bảo vệ mẹ. Tiểu Vân, con vào trong đợi trước đi, ta có chuyện muốn nói với mẹ con. Nhóc con, giống y hệt cái tên cha đáng ghét của ngươi. Trẻ con không hiểu chuyện, anh tha cho nó đi. Tử thiếu, thả ta ra. Mau thả ta ra. Tử thiếu, mau thả ta ra. Ta bỏ ra 5 triệu ngu ngươi để ngươi hầu hạ ta mà ngươi không chịu, vậy thì đừng trách ta chơi bẩn. Thả ta ra. Tiểu Vân, con muốn tìm ba. Ta muốn xem thử là trong sạch của ngươi quan trọng hay là mạng sống của con trai ngươi quan trọng. The film was translated and narrated by M Khải Thị, Media. không sao chứ? Mau cứu Tiểu Vân. Lại là ngươi. Ngươi hãy ngỏm đi cho ta. Tiểu Vân. Ba. Tiểu Vân. Đến bệnh viện. Gọi hết lũ cẩu điên đó
Về cho ta. Tôn chủ. Vị trí của Từ Lỗi đã tra được chưa? Đã tra được rồi. Tuy nhiên, hắn ta đã lắp camera trong văn phòng. Hắn ta sẽ cho tất cả mọi người đều biết. Vân Tổng Tài là một người phụ nữ bị làm nhục. Đồ hỗn xược. Tôn chủ bớt giận. Ta sẽ lập tức dẫn người tiêu diệt Từ gia. Không. Ta muốn tự tay diệt hắn. Tất cả nghe cho kỹ đây. Hôm nay ta muốn cho Bạch Khải Thịnh có đến mà không có về. Vâng. Đưa video cho ta. Ta có thể tha cho ngươi một mạng. Ngươi e là không biết rồi. Đám huynh đệ này của ta đều là những kẻ máu mặt được mời đến. Hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi, lấy hết nội tạng của ngươi, đem bán làm phụ tùng. Sớm muộn gì ta cũng sẽ xử lý lũ cỏ rác các ngươi. Đừng động đậy. Ta chỉ cần động nhẹ một cái, hình ảnh vợ ngươi sẽ lan truyền khắp thiên hạ đấy. Nói đi, ngươi rốt cuộc muốn gì? Ta muốn gì? Hôm nay ta không chỉ muốn đối phó với ngươi, ta còn muốn Vân Sở Nhiên thần phục ta. Ngươi có tin hay không? Trong vòng 3 hơi thở, ta sẽ lấy mạng cẩu của ngươi. Sắp ngỏm đến nơi rồi mà còn dám mạnh miệng. Tuy nhiên điểm này của ngươi lại rất giống với đại ca của ngươi đấy. Đại ca của ta là do ngươi lấy mạng, không sai. Là ta lấy mạng, mà cũng cần phải báo cáo với một con cờ hó khác sao? Đại ca ta và ngươi vô oán vô thù, tại sao ngươi lại lấy mạng hắn? Đại ca của ngươi đầu óc có vấn đề. Ngươi có lẽ vẫn chưa biết, trước khi đại ca ngươi ngỏm, hắn ta đã quỳ xuống cầu xin ta để ta giao lại cái sạp cá thối tha đó cho ngươi. Tình nghĩa huynh đệ giữa đám nghèo hèn này sâu đậm thật đấy. Hắc Diệu đao pháp, chẳng lẽ ngươi là Hắc Diệu tôn chủ? Bây giờ mới hiểu ra thì đã quá muộn rồi. Tôn chủ, tất cả đều là Trần Đình sai khiến ta, xin ngài tha mạng cho ta. Trần Đình, ngươi nói đại tẩu của ta vì muốn độc chiếm Cường Thịnh tập đoàn đã chủ động bày mưu để đại ca ngươi đến phương Bắc. Ta cũng chỉ là bị người ta sai khiến thôi, xin ngài hãy tha cho ta. Kẻ nào lấy mạng đại ca ta sẽ không tha cho một ai. Tôn chủ, không xong rồi, đại tẩu của ngài đã bắt phu nhân và tiểu thiếu gia đến phương Bắc rồi. Cô ta muốn nói chuyện với ngài. Trần Đình, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Chuyện của đại ca ngươi. Trần Đình, vợ cũ của Bạch Khải Cương. Ngươi đã biết rồi chứ? Ngươi lấy mạng đại ca ta, hại gia đình ta, ta nhất định phải bắt ngươi trả giá. Ta biết Cường Thịnh tập đoàn còn một phần cổ phần ẩn đang nằm trong tay ngươi. Nếu không phải tên Từ Lỗi kia bị lộ quá sớm, ta có rất nhiều cách để lấy được nó. Vì tiền, ngươi rốt cuộc đã hại bao nhiêu người rồi? Thắng làm vua, thua làm giặc. Chẳng lẽ ngươi vẫn chưa hiểu sao? Tiểu Vân, Sở Nhiên, đừng nhúc nhích. Dù công hay tư, ta cũng phải diệt trừ những nơi này. Không ngờ cái tên bán cá thối tha nhà ngươi, Trần Hiểu, em trai Trần Đình, cũng gan dạ lắm. Bớt nói nhảm. Chị ngươi Trần Đình đâu? Đã đến rồi thì để ngươi xem thế nào là tội ác chi thành. Đi. Trần Hiểu phải không? Ngươi dám chạm vào tay ta, ta nhớ kỹ đấy. Cả khu này đều là của lão tử. Ngươi có tin lão tử ngay tại đây sẽ xử lý ngươi không? Alo đại tỷ, người bảo ngươi mang đến đâu rồi? Ta sẽ đưa người đến ngay. Đi. Đến khu đó. Đi.
Xem cái đám ủ rũ như ngỏm này. Khẩu hiệu đâu? Muốn thành công, phải điên cuồng trước. Cạn kiệt tâm huyết, nhất định sẽ trở thành người trên người. Tốt, chỉ cần ngươi ngoan ngoãn, giao hợp đồng ra, ta đảm bảo sẽ cho ngươi ngồi vào vị trí quản lý. Cái này còn kiếm được nhiều hơn số cổ phần ít ỏi đó của Cường Thịnh tập đoàn. Bọn họ chẳng phải đều tin vào những lời ma quỷ của ngươi mới bị mắc kẹt ở đây sao? Bọn họ tin chuyện từ trên trời rơi xuống kia, ta cũng chẳng còn cách nào khác. Con đàn bà này, mang nó đến Thủy Lao cho ta. Ngươi, số cổ phần ít ỏi đó, ngươi đừng hòng gặp lại vợ con ngươi nữa. Mang đi, ngươi còn không bằng cầm thú. Đây chỉ là món khai vị, ta còn có màn trình diễn hay hơn cho ngươi xem. Mang đi. Trần Đình, ta nhất định phải diệt trừ nơi này, bắt ngươi đến trước mộ đại ca ta mà sám hối. Bạch Khải Thịnh, chỉ với chút võ mèo quào đó mà ngươi còn dám đến nộp The mạng. film was translated and narrated by M Media. Nơi như thế này, ta diệt không dưới 100 lần. Ngươi muốn gì? Hôm nay sẽ cho ngươi mở mang tầm mắt, thế nào là Bắc Biên chân chính. Sinh viên đại học thì làm được trò trống gì? Đến đây nửa tháng rồi, mà một nhiệm vụ cũng không hoàn thành được. Ta thấy, ngươi nghiện rồi đấy. Đại ca ta sai rồi, hôm nay ta nhất định sẽ hoàn thành nhiệm vụ, xin hãy tha cho ta, ta đã bị đánh 3 lần rồi. Hôm nay vừa có mấy tên không biết điều đến, ta sẽ cho chúng thấy kết cục của kẻ không nghe lời là gì. Hôm nay chơi gì đây? Kích điện, nhấn nước, không. Ngón tay nở hoa, không. Vậy chúng ta chơi máy bay nhỏ nhé. Không, ta không muốn chơi máy bay nhỏ, lấy mạng ta đi. Máy bay nhỏ, cất cánh. Ta biết ngươi muốn dằn mặt ta, không cần tiếp tục nữa. Ngoan ngoãn giao hợp đồng ra, nếu không những hình phạt này sẽ khiến vợ ngươi được hưởng chọn từng cái một. Hợp đồng ngươi muốn ở đây. Bạch Khải Thịnh, ngươi giễu cợt ta, vợ con ta đâu? Thiếu một sợi tóc, ta cũng không tha cho ngươi. Đàn ông thật đấy. Nếu không thì ngươi cứ ở lại đây, ta đảm bảo ngươi sẽ hưởng vinh hoa phú quý không hết. Loại đàn bà như ngươi, ta còn chẳng thèm liếc mắt. Không uống rượu mời lại muốn uống rượu phạt. Khải Thịnh chạy mau, Trần Đình lừa huynh đó. Sở Nhiên, Tiểu Vân, ta nhất định sẽ cứu hai người. Cứu người? Ngươi cũng xem thử, đây là nơi nào đi. Khải Thịnh, ngươi đừng ngốc nữa. Đại ca bị chúng lừa đến đây, rồi lấy mạng. Ngoan ngoãn giao hợp đồng ra, nếu không ta sẽ cho chúng giống như đại ca ngươi đi máy bay lớn. Cái gì? Ngươi không biết sao? The Bạch Khải film Cương was translated bị ném and từ narrated lầu 2 by xuống. M Media. Dầm một tiếng, cái ngỏm dừng tay. Đây chính là máy bay lớn. Được, Cường Thịnh tập đoàn cuối cùng là của ta rồi. Theo giao ước, mau thả người. Hợp đồng đã ở trong tay ta rồi. Ngươi nghĩ ta còn có thể để ngươi sống sót rời khỏi đây sao? Lão tử muốn để ngươi ở lại 3 tháng, sau đó lấy thận của ngươi, giác mạc đều cắt xuống. Ta thấy ngươi đây là đang chán sống. Còn có ngươi và Vân Sở Nhiên, chờ lão tử chưa chán rồi sẽ đem hai ngươi đưa lên mạng bán đấu giá. Hai ngươi, hôm nay chính là ngày ngỏm của các ngươi. Tên đáng ghét, dám phá hỏng chuyện tốt của ta. Người đâu? Nào, nam thì chém ngỏm, nữ thì lột sạch quần áo ném lên giường.
Nữ nhân này, cánh tay của lão tử, ta đã nói rồi, cánh tay này của ngươi là của ta. Lùi lại, đừng ai động. Sở Nhiên, nếu không ta sẽ bắn hỏng cô ta. Tôn chủ, ta chắc chắn trước khi hắn nổ súng cứu được phu nhân, nắm chắc được bao nhiêu %, 90%, không được. Ta không thể để Sở Nhiên mạo hiểm. Người mà ngươi liên lạc trước đó đâu rồi, sao vẫn chưa tới? Tôn chủ yên tâm, hắn nhất định sẽ đến, tuyệt đối không dám trái lệnh ta. Bạch Khải Thịnh, ngươi chẳng phải rất lợi hại sao? Bây giờ ngươi chỉ có thể chọn một, giữa ngươi và vợ ngươi. Khải Thịnh, trước đây là ta trách lầm ngươi rồi, ngươi ngàn vạn lần đừng làm chuyện dại dột. Câm miệng. Bây giờ cho ngươi 10 giây, nếu không thì ngươi hãy chuẩn bị lo hậu sự cho vợ ngươi đi. Ai dám quậy phá trong khu của ta? Đạt đốc đại nhân, chúng ta đang dạy dỗ tên lính mới không biết điều này, không ngờ lại kinh động đến ngài. Lão tử chẳng thèm, điếu xì gà rách nát này là lỗi của ta. Đây là phí quản lý tháng này, mời ngài nhận cho. Chút tiền lẻ này lão tử còn chẳng thèm. Nói thật với các ngươi, hôm nay có vị Lăng đại nhân đến khu này làm việc, các ngươi có gặp chưa? Không biết vị đại nhân vật đó trông như thế nào, để chúng ta giúp ngài tiếp đãi. Ngươi là thứ gì mà dám tiếp đãi Lăng đại nhân? Ngay cả ta cũng chỉ mới nói chuyện điện thoại với Lăng đại nhân một lần. Vâng, Đan Đà, ta chính là Lăng Phượng. Nữ nhân này cũng khá lanh lợi đấy chứ, biết Đạt đốc đại nhân tìm vị đại nhân vật họ Lăng, thế mà lại giả vờ. Huyết Lôi Giang binh đoàn, Đạt đốc Đan Đà, bái kiến Lăng đại nhân. Đạt đốc đại nhân, ngài chắc chắn là nhầm lẫn rồi, nữ nhân này là do chúng ta từ Hoa Quốc lừa gạt đến đây. Cầm miệng. Giọng của Lăng đại nhân, ta tuyệt đối không thể nhớ nhầm. Khu vực này là do ngươi bảo kê. Vâng đại nhân, nếu ngài thích, ta có thể dâng khu vực này cho ngài. Đại nhân. Cái gì chứ? Ở đây có chỗ cho ngươi lên tiếng sao? Một lũ đồ bỏ đi, đừng có lôi ra làm mất mặt nữa. Bắt hai chị em Trần Hiểu lại, chờ đợi phân xử. Bạch Khải Thịnh, ngươi cẩu cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng phải không? Chuyện này liên quan gì đến ngươi? Đan Đà, còn không mau đi, lời của tôn chủ nhà ta cũng không nghe sao? Tôn chủ của Lăng đại nhân, ngài là? Ta tên là Bạch Khải Thịnh. Vâng. Động thủ. Đan Đà, những năm qua chúng ta đã cho ngươi không ít lợi ích, không ngờ ngươi lại vì một tên bán cá mà trở mặt với ta. Con đàn bà đáng ghét, ngươi căn bản không biết đã chọc phải ai đâu. Lão tử không muốn ngỏm chung với ngươi, mau động thủ cho ta. Bắt lấy. Bạch Khải Thịnh, người rốt cuộc là ai? Tham kiến Hắc Diệu tôn chủ. Hắc Diệu tôn chủ, ngươi chính là Vũ Thánh Chí Tôn, Thánh Vương chi chủ. Hắc Diệu tôn chủ, ngươi biết thì đã muộn rồi. Tôn chủ, ta sai rồi, chuyện của anh ngươi đều là do Trần Đình xúi giục ta. Đi thôi. Không ngờ lại để đại tẩu chạy mất rồi. Tìm lại. Nơi này đã hại không ít người Hoa Quốc. Tôn chủ bớt giận, thuộc hạ quản lý không tốt. Đan Đà, nguyện chịu phạt. Cũng coi như biết điều, người Hoa Quốc trong khu vực này đều phải đưa về nước cho tốt. Nghe rõ chưa? Vâng, tôn chủ. Vậy, Trần Hiểu, loại người tàn sát sinh mạng, hãm hại đồng bào này không thể coi là con dân Hoa Quốc. Khải Thịnh, xin lỗi, trước đây là ta hiểu lầm anh rồi. Không sao, vì cô và Tiểu Vân, ta nguyện ý làm bất cứ điều gì. Vậy anh có muốn tái hôn với ta không? Dĩ nhiên rồi. Hay cho người Bạch Khải Thịnh, mấy ngày nay người đã lừa con gái Sở Nhiên ta đi đâu? Mẹ, trước đây là ta hiểu lầm Khải Thịnh. Cầm miệng. Tất cả là do người cùng tên đàn ông này bỏ trốn. Tiểu công tử, ta đều liên lạc không được. Người đương nhiên liên lạc không được. Cả đời này họ Từ đều không thể lại quấy rối Sở Nhiên. Ta đã biết, người con cóc ghẻ này vẫn chưa hết hy vọng. Dù không có Từ công tử, Vân Sở Nhiên cũng không thể cùng loại người như ngươi. Mẹ, ý mẹ là gì? Ngày mai là tiệc thọ ông nội con,
Con đi rồi sẽ biết. Vậy con muốn dẫn Khải Thịnh đi cùng? Tiệc thọ gia chủ. Sao có thể, mèo cầu gì cũng có thể đi. Ngày mai đi, đều là người có tiền có quyền thượng đẳng. Cái tên bán hàng ở chợ nông sản này, sao có thể so sánh. Ngày mai, đừng có mặt dày mà đi tay không. Ta mất mặt lắm. The film was translated and narrated by M Media. Đường tỷ, sao không vào? Người chắc hẳn không chuẩn bị quà. Người nói gì? Đường tỷ, Mị Nhi, ý ngươi là người đàn bà quê mùa này là đại tiểu thư Vân gia các ngươi. Tô thiếu, ngươi không biết, toàn bộ tài sản của Đường tỷ ta đều bị tên chồng cũ vô dụng của cô ta phá hết. Bây giờ có lẽ ngay cả tiền mua một món quà tử tế cũng không có. Hay là thế này, ngươi hầu hạ ta một đêm, hầu hạ tốt, ta có thể cân nhắc cho ngươi một món quà rẻ nhất. Thế nào? Ai nói Sở Nhiên không chuẩn bị quà? Nói Tào Tháo đến. Đây là tên đàn ông đó, chồng cũ của Đường tỷ ta. Ngươi cũng không xem đây là nơi nào. Ngươi một thứ cờ hó cũng dám chạy đến đây lên mặt. Đường tỷ, ngươi sẽ không thật sự định dẫn cái tên phô trương này vào chứ? Như vậy Vân gia chúng ta sẽ bị người ta chọc gáy. Khải Thịnh, sao ngươi lại đến đây? Yên tâm đi, ta có thực lực này. Đi thôi. Là ai thả thứ suối quẩy này vào đây? Mẹ, là con gọi Khải Thịnh đến cùng con. Hai người không phải đã ly hôn rồi sao? Tên đàn ông này còn mặt mũi đến ăn trực. Không phải, hôm nay huynh ấy đến là đặc biệt đến chúc thọ ông. Người như hắn lấy gì mà mừng? Lấy cá ngỏm ở sạp anh trai ngươi sao? Quà ta tặng hôm nay, tất cả mọi người ở đây cộng lại cũng không bằng 1/10 của ta. Ta khinh. Bạch Khải Thịnh ơi Bạch Khải Thịnh, ngươi thật sự là ngỏm cũng không sửa. Trước đây sao ta không phát hiện? Ngươi có thói khoác lác ba hoa. Có phải khoác lác không? Ngươi lát nữa sẽ biết. Ngươi định ngồi chỗ nào vậy? Đây là chỗ mà một tên ăn mày như ngươi được ngồi sao? Mấy chỗ ngồi này có ghi tên đâu. Tại sao không được ngồi? Ta khinh. Đồ nhà quê, ngươi tưởng đây là cái đám gỗ ở quê ngươi sao? Ngươi nhìn cho kỹ đi. Cái bàn này, thân giá ít nhất là 1 tỷ mới được ngồi. Cái bàn rẻ nhất trong sảnh này, thân giá ít nhất 500 triệu mới được ngồi. Tô công tử mời vào bên trong. Tô công tử, ngài đã đến rồi Tô công tử. Mời. Chỗ ngồi thượng khách này dành cho ngài đấy. Quất nhanh đi. Ngươi 1 năm kiếm chẳng được bao nhiêu tiền, đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Khoan đã, xin hỏi vị Tô công tử này thân giá bao nhiêu vậy? Nói ra sợ ngươi ngỏm khiếp đấy. Tô công tử, ít nhất 3 tỷ. Đồ con nít không biết gì. Đã từng nghe đến số tiền lớn như vậy chưa? Thân giá 3 tỷ là có thể ngồi vào bàn trên. Vậy xin hỏi, thân giá 1000 tỷ thì nên ngồi chỗ nào? Thân giá 1000 tỷ. Ngươi có biết 1000 tỷ có bao nhiêu số không không? Thủ phủ cũng không có nhiều tiền như vậy. Nào, vị nào thân giá 1000 tỷ thì ngồi lên đầu ta. Đồ con gái bất hiếu. Bình thường ở nhà làm trò hề chút ít thì cũng được. Hôm nay là dịp quan trọng như vậy, lại dám dẫn theo một con cẩu ngu ngốc đến đây. Ngươi muốn cho cả thành này đều xem trò cười của Vân gia chúng ta sao? Cha, chư vị, chắc mọi người cũng đều biết con gái ta đã ly hôn. Hôm nay ta sẽ tìm cho nó một mối lương duyên khác, dùng thọ lễ để kết duyên. Ai trả giá cao nhất sẽ được. Cha làm vậy khác gì? Bán con chứ? Vân Trung Thiên, Sở Nhiên không phải là vật phẩm. Ông làm vậy với cô ta xứng đáng làm cha sao? Cầm miệng. Chuyện của Vân gia chúng ta từ bao giờ đến lượt một con cẩu mất chủ ở đây lên mặt dạy đời? Đại tiểu thư Vân gia chính là mỹ nữ số 1 của thành phố này. Ai mà chẳng muốn nếm thử hương vị của nữ thần chứ? Cái vụ này lời lắm. Đừng nói là cưới về làm vợ, chỉ cần được ở bên nàng một đêm cũng đáng rồi. Ta ra một bình sứ men xanh, Long Văn đời Khang Hy, trị giá 10 triệu.
Ta ra. Một bức họa của Tề Bạch Thạch, trị giá 50 triệu. Ta ra. Lão Khổng Đế Vương Lục, một pho tượng Phật Bà Quan Âm bằng ngọc bích, trị giá 200 triệu. Quả nhiên là Tô thiếu gia, vừa ra tay là bảo bối trị giá 200 triệu. Tô thiếu gia, ngươi không phải nói tượng Phật Bà Quan Âm là sính lễ chuẩn bị cho ta sao? Gấp cái gì? Vân Sở Nhiên bất quá chỉ là một nữ nhân thôi, bản thiếu gia mua cô ta về làm bảo mẫu chơi đùa một chút. Vị trí Tô phu nhân không ai tranh với người đâu. Tô thiếu gia quả thật là nhân trung long phượng, không giống tên ăn mày nào đó. Đừng nói 200 triệu, 20 vạn cũng không lấy ra được. Loại hàng này ta căn bản không để vào mắt. Tên phế vật, miệng nói yêu Sở Nhiên, kết quả thì sao? Ngay cả một món đồ tử tế cũng không lấy ra được, chỉ biết ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Ta ra. Một tòa nhà văn phòng hạng S của Hắc Diệu tập đoàn, trị giá 5 tỷ. Sao có thể như vậy? Tòa nhà văn phòng của Hắc Diệu tập đoàn, tùy tiện một tòa đều là con số trên trời, huống chi là hạng S. Hơn nữa, giá trị thương mại của tòa nhà đó không chỉ 5 tỷ. Không thể nào. Bạch Khải Thịnh, ngươi coi những người ở đây đều là kẻ ngu sao? Tòa nhà này căn bản chưa từng được giao dịch, vốn dĩ là của ta, đương nhiên chưa từng được giao dịch. Ngay cả khoác lác cũng không biết, quả nhiên là một tên phế vật. Mọi người này chẳng có bất kỳ quan hệ nào với Vân gia chúng ta. Tên phế vật nhà ngươi còn không mau quỳ xuống xin lỗi. Hắc Diệu tập đoàn, ngươi muốn ta tự xin lỗi chính mình sao? Ngươi, lão công, cha, lão công, cha. Đã bảo đừng mang tên phế vật này đến rồi, ngươi cứ khăng khăng không nghe. Nếu cha ngươi có mệnh hệ gì, đều là do ngươi hại đó. Đừng lo, ta đã gọi thần y đến rồi, đảm bảo nhạc phụ bình an vô sự. Ngươi đảm bảo cái rắm? Ai biết ngươi có ý đồ gì? Mẹ, đừng giận nữa, mau tìm bác sĩ, cứu người quan trọng hơn. Đồ vong ân bội nghĩa, bây giờ còn bênh vực tên phế vật này. Ta thấy hắn cố ý hại ngỏm cha ngươi, chuyện liên quan đến tính mạng, Khải Thịnh hắn sẽ không nói đùa đâu. Còn cãi lại, đồ ăn cây táo rào cây sung. Ta quen biết Trương đường chủ của Hoài Xuân Đường, nếu mời ông ấy đến châm cứu cho Vân thúc thúc, đảm bảo được chữa khỏi. May mà có Tô công tử ở đây, nếu không chúng ta, Vân gia chúng ta sắp bị tên họ Bạch tạp chủng này hại ngỏm rồi. Ta và Vân gia các vị không bà con thân thích, không thể giúp không công được chứ. Được, Tô công tử cứ việc đưa yêu cầu, Vân gia chúng ta sẽ đáp ứng hết. Vậy thì để tên ăn mày này quỳ xuống cầu xin ta. Còn không mau quỳ xuống, nghe thấy không? Mau lại Tô công tử đi, kêu ta quỳ. Ngươi cũng xứng sao? Trương đường chủ là cái thá gì? Ta quen biết chính là Hoài Xuân Đường sáng lập nhân Hoa thần y. Còn khoác lác, ai mà chẳng biết. Hoa thần y chỉ nghe lệnh Hắc Diệu tôn chủ, chỉ bằng ngươi cũng chẳng biết tự lượng sức mình. Đồ phế vật, dám nói thêm một câu nữa, mạng của Vân Trung Thiên đấy. Các người tự cứu lấy đi. Tô công tử, chỉ cần cứu được cha ta, ngài muốn ta làm gì ta cũng bằng lòng. Chỉ cần ngài tha cho Khải Thịnh, chuyện gì cũng được. Hoài Xuân Đường đường chủ đến, đợi cứu được người rồi. Vợ ngươi là của ta. Chư vị, xin giới thiệu với mọi người, vị này chính là y quán đệ nhất thiên hạ, Trương đường chủ. Có ông ấy ra tay, bệnh của Vân thúc thúc đảm bảo được chữa khỏi. Mời kim. Mời Trương đường chủ thi châm. Kim này của ta đâm xuống trong vòng 5 giây, bệnh nhân chắc chắn sẽ sống lại. Không phải nói 5 giây sao? Trương đường chủ, đây là tình huống gì vậy? Nếu ngay cả Trương đường chủ cũng không chữa được, thì e là Vân thúc thúc vô phương cứu chữa rồi. Lang băm thôi. Thằng oát con này từ đâu tới, mở to mắt cẩu của ngươi ra mà xem cho kỹ. Bệnh nhân đã bệnh tình nguy kịch rồi, hôm nay dù ai đến cũng không cứu được. Vậy nếu Hoa thần y đến thì sao?
Sư gia ta là nhân vật tầm cỡ như vậy, hành tung bất định, chỉ bằng một tên phế vật như ngươi mời được sao? Bạch Khải Thịnh, ngươi trước thì khoác lác mình có cao ốc văn phòng hạng sang, sau lại khoác lác mình quen biết Hoa Thần Y, loại bần cùng như ngươi, có phải chỉ dựa vào cái mặt dày mà sống sót không hả? Yên tâm đi, Thần Y đang trên đường đến rồi, còn giả bộ. Ta đã bẩm báo lão đường chủ, có kẻ mạo danh Hoài Xuân Đường chúng ta ở đây lừa đảo, lão nhân gia lập tức sẽ đến. Bây giờ quỳ xuống cầu xin tha thứ còn kịp đấy, nếu không đắc tội với Hoài Xuân Đường chúng ta, người e là ngỏm như thế nào cũng không biết đâu. Ta thấy người nên lo lắng là vị Trương đường chủ này mới đúng. Nếu hôm nay ngươi mời được sư gia của ta đến, ta sẽ quỳ xuống cho ngươi. Lại ngươi, nếu mời không được, ta sẽ cho Vân gia các ngươi lo liệu hậu sự. Tại hạ Hoa Hồi Xuân bái kiến Bạch tiên sinh. Thần Y khách sáo rồi, hãy xem bệnh cứu người trước. Ngươi điên rồi hay là ngốc rồi? Sư gia của ta đã cao tuổi, ngươi từ đâu mà bắt cóc được một đứa nhóc lông còn chưa mọc đủ thế này? Đồ nghèo kiết xác, đến tìm diễn viên quần chúng cũng không nỡ bỏ tiền ra. Bạch Khải Thịnh, ngươi dám sỉ nhục Hoa Thần Y, ta sẽ đuổi ngươi ra khỏi Vân gia ngay bây giờ. 10 phút nữa thôi, vị đang nằm trên giường kia sẽ ngỏm. Các ngươi xem là cứu hay không cứu? Cứu, đương nhiên phải cứu. Mẹ, Khải Thịnh sẽ không vô cớ mà đưa một đứa trẻ đến đây. Ta tin tưởng hắn. Không được, ta không thể để một đứa trẻ đến đùa cợt ba của con. Mặt mũi Vân gia chúng ta đều mất hết rồi. Không tin, nếu hôm nay không cứu được, ta sẽ rời khỏi Hải thị, không bao giờ gặp lại Sở Nhiên nữa. Được, nói là làm. Khải Thịnh, nếu cứu được, các người phải đồng ý cho ta tái hôn với Sở Nhiên. Nếu không cứu được, toàn bộ tài sản của ngươi cũng phải trả lại cho Vân gia chúng ta. Được. Được rồi. Ngươi, không ngờ một tên phế vật như ngươi lại độc ác đến vậy. Vì mưu đồ chiếm đoạt tài sản mà ra tay tàn nhẫn như thế. Người đâu? Bắt tên lừa đảo này và con nhóc kia lại, kéo ra sau vườn, chôn sống. Các ngươi đang làm gì vậy? Chuyện gì thế? Ba tỉnh rồi. Vì bệnh nhân đã không sao rồi, nên tại hạ xin cáo lui trước. Khoan đã, ai cho ngươi đi? Ngươi dám mạo danh sư gia của chúng ta, sư phụ ta lập tức sẽ đến dọn dẹp môn hộ. Cũng tốt, ta đã lâu không gặp đồ nhi của ta rồi. Là ai to gan lớn mật như vậy, dám mạo danh thủy tổ sư môn chúng ta? Sư phụ đến rồi, lần này các ngươi ngỏm chắc rồi. Lão đường chủ, không ngờ lần này có thể mời được ngài đích thân ra tay, thật là vinh hạnh. Sư phụ chính là người này, không biết từ đâu tìm được một đứa trẻ lang thang mạo danh Thần Y, xâm phạm tên húy của ngài. Đồ nhi quên quy củ rồi sao? Vô lễ, ngươi dám bất kính với sư phụ ta, chán sống rồi sao? Hỗn xược, ngươi mới là kẻ chán sống. Đồ đệ dạy dỗ không nên thân, kính xin sư tôn trách phạt. Lão đường chủ, nó chỉ là một con nhãi danh, làm sao có thể là Hoa Thần Y được? Thấy cây mà chẳng thấy rừng, nếu còn dám đối với sư tôn ta nói năng hỗn xược thì đừng trách lão phu không khách khí với các ngươi. Sư gia đồ tôn đáng ngỏm, mong ngài tha mạng cho ta. Hoài Xuân Đường cứu nhân độ thế mà đồ đệ của ngươi lại vô nhân vô đức, từ hôm nay đuổi ra khỏi sư môn. Đồ tôn đáng ngỏm, ta không có đứa đồ đệ làm mất mặt như ngươi. Bảng hiệu 100 năm của Hoài Xuân Đường suýt chút nữa hủy trong tay ngươi. Sư tôn, người đã trở về, sao không báo trước một tiếng? Ta lần này trở về là để báo đáp vị Bạch tiên sinh này. Hôm nay đa tạ Hoa Thần Y. Không dám, ngài thật là làm bẽ mặt tại hạ. Mạng của ta vậy mà được Hoa Thần Y đại danh đỉnh đỉnh cứu. Cũng không biết tên phế vật Bạch Khải Thịnh này dẫm phải rác rưởi gì mà lại có thể quen biết được nhân vật lớn như Hoa Thần Y. Ta thấy hắn nhất định là dùng trò bịp bợm gì đó, lừa bịp gạt người. Thằng danh con như hắn làm sao có thể có bản lĩnh lớn như vậy? Cũng đúng, chắc hẳn lần này Thần Y đã trả ơn cho hắn. Tất cả mọi người ở Hoài Xuân Đường, ngài đều có thể tùy ý sai khiến, có thể khiến
người mà tôn sư kính trọng như vậy. Đại nhân, ngài chẳng lẽ chính là sau này sẽ không còn được gặp lại nhân vật lớn như Hoa Thần Y nữa? Mẹ, dù sao thì mạng của ba ta cũng là do Khải Thịnh cứu. Hai người nói như vậy chẳng phải quá đáng lắm sao? Ta có cầu xin hắn cứu ta sao? Chính là ngươi, một đứa vong ân bội nghĩa. Ta thấy ngươi chính là mong ta ngỏm để chia tài sản của ta, nuôi tên phế vật đó. Thật không thể chấp nhận được, người nhà họ Vân sao có thể đối xử với ngươi như vậy? The film was Để tiểu nhân vào dạy dỗ bọn họ. translated and Không cần, narrated by M Media. thân phận của ta tạm thời chưa tiện lộ ra. Người mình, nói đi. Tôn chủ, thuộc hạ cha được Trần Đình đã về nước. Hơn nữa, muốn bán Cường Thịnh tập đoàn. Hôm nay sẽ ký hợp đồng. Còn dám về nước? Đi, đến Cường Thịnh. Lâm Thiếu, người ta nhớ người quá đi. Nếu không phải tên phế vật Bạch Khải Thịnh làm hỏng chuyện tốt của ta, thì ta đã đến với ngươi rồi. Ngươi, cô đơn lắm rồi phải không? Tối nay, cho ngươi ăn no nê. Lâm Thiếu, ngươi so với tên đáng ghét kia mạnh hơn nhiều. Đám đàn ông nhà họ Bạch, nhìn là biết không được rồi. Vậy ta sẽ cho các ngươi thấy rõ ràng, người nhà họ Bạch chúng ta rốt cuộc được hay không được. Đây chẳng phải là tên vô dụng, em chồng của ta sao? Để ngươi chạy thoát rồi. Sao lại tự mình dâng tận cửa thế này? Đây là em trai của thằng bán cá hôi hám đó sao? Nghe nói, ngươi bị nhà họ Bạch đuổi ra rồi. Đến ăn bám cũng không xong. Đúng là đồ bỏ đi. Trần Đình, ngay trước mặt đại ca của ta, ngươi làm như vậy, không sợ gặp báo ứng sao? Ngươi ngay cả cái mông của mình cũng không lau sạch sẽ được, còn mặt mũi nào mà quản ta? Đừng thấy tên nhu nhược này ngỏm rồi. Cho dù hắn chưa ngỏm, lão tử vẫn cứ chơi vợ hắn. Ai bảo nhà họ Bạch các ngươi đều bất tài chứ? Ngươi làm hắn bị thương, cẩn thận ngỏm không có chỗ chôn. Nếu để ta phát hiện ngươi không thành thật, mạng của ngươi ta tuyệt đối không giữ lại được. Một thằng bán cá hôi hám lại dám động đến con trai của ta. Đại ca, huynh nhất định phải thay cháu trai báo thù. Đương nhiên phải bắt giúp sinh đó đền mạng. Chỉ là một tên nhà quê còn chưa đáng để ta đầy đốc Bắc Cảnh ra tay. Ngươi cứ việc làm đi. Có chuyện gì ta chịu trách nhiệm. Nhị thúc, ta nghe nói mẹ nuôi của Bạch Khải Thịnh sắp về nước. Có người giới thiệu cho ta một băng nhóm xã hội đen. Ngài cứ yên tâm, đảm bảo báo được thù mất con cho ngài. Người chắc chắn là Bạch Khải Thịnh đã lấy mạng đại ca của ta. Ta tận mắt chứng kiến. Điên rồi sao? Ngay cả người nhà họ Lâm ta mà cũng dám động vào. Người của ta có thể cho ngươi mượn. Bắt đầu từ bây giờ, chúng ta chính là người trên cùng một con thuyền rồi. Tốt, The film was translated hắn lấy mạng con trai ta, and ta narrated cũng cho hắn by nếm M thử Media. mùi vị mất mẹ. Khải Cương, mẹ về muộn rồi. Sao con lại nỡ để mẹ tóc bạc tiễn con tóc đen thế này? Các ngươi là ai? Cứu mạng! Không phải đã bảo Lăng Phượng đón mẹ ta tới đây sao? Sao giờ chẳng thấy bóng dáng đâu cả? Alo, ngươi có biết cảm giác mất đi người thân là như thế nào không? Ngươi có ý gì? Ngươi đã lấy mạng con trai ta, thì ta lấy mạng mẹ ngươi. Thế chẳng phải rất công bằng sao? Con trai ngươi, ta không biết ngươi đang nói gì. Đừng động vào mẹ ta, nếu không ngươi sẽ mất mạng. Một tên ngay cả cá tôm cũng bán chẳng xong, cũng dám sủa trước mặt ta. Nghe cho kỹ đây, lập tức đến nghĩa địa hoàng gia mà quỳ lại con trai ta, nếu không ta sẽ lấy mạng mẹ ngươi. Nhớ kỹ, chỉ được đến một mình. Lăng Phượng điều đặc công đội, ta muốn đại khai sát giới. Mộ của ái tử Lâm Dương
nghe nói ngươi là mẹ nuôi của Bạch Khải Thịnh. Ngươi xem, nuôi cái gì không nuôi, lại đi nuôi một con cẩu vô lương tâm. Ngươi xem ngươi kìa, sắp ngỏm đến nơi rồi, nó còn chẳng buồn ló mặt. Ông chủ Bạch Khải Thịnh tới rồi. Tình mẫu tử sâu đậm quá nhỉ. Tiểu Thịnh, con mau đi đi, đừng tới đây, chúng nó muốn lấy mạng con đấy. Ngươi chính là Lâm Nhị Xương. Ta khuyên ngươi bây giờ hãy thả mẹ ta ra, ta còn có thể tha cho Lâm gia các ngươi một con đường sống. Ngươi là cái thá gì, dám uy hiếp ta? Bây giờ quỳ xuống cho ta, lại con trai ta 100 cái, thiếu một cái, ta sẽ đâm bà già này một nhát. Lại đi. Con trai ngươi không phải do ta lấy mạng, nhưng hắn đã sỉ nhục đại ca của ta, nên hắn đáng ngỏm. Giữ bà ta lại cho ta. Lại còn là một mụ đàn bà dữ dằn. Tuy tuổi đã cao, nhưng vẫn còn phong vận lắm. Hay là thế này, ngươi đem mẹ ngươi cho ta, để bà ta thay con trai ta mà hiếu kính ta, ta có thể cân nhắc tha cho ngươi. Lão già này chỉ ngỏm có mỗi đứa con trai, thật là hời cho ngươi quá. Ngươi nói cái gì, đồ đáng ghét. Hôm nay ta sẽ dùng đầu ngươi để tế con trai ta lên. Con cẩu ngươi nuôi không biết bảo vệ chủ thì đừng trách ta, không cho ngươi cơ hội sống sót. Tiểu Thịnh, không sao đâu, ta đã không chăm sóc tốt cho đại ca, cũng không bảo vệ được mẹ. Nhát dao này coi như là ta tạ lỗi với hai người. Đợi hai mẹ con các người xuống địa ngục rồi, các người có thời gian mà khóc lóc cho đã đời. Tất cả ra hết cho ta. Hắc Diệu Quân đoàn, đồ nhà quê. Người biết Hắc Diệu Quân đoàn, người biết tự ý điều động Hắc Diệu Quân là tội gì không? Toàn bộ Hắc Diệu Quân ở Bắc Cảnh đều nghe theo lệnh của đại ca ta. Ngay cả tổng đốc Bắc Cảnh tới đây cũng phải nể mặt đại ca ta 3 phần chứ. Vậy sao? Người sắp ngỏm đến nơi rồi, còn lắm lời. Anh em, lấy mạng hắn cho ta. Đại ca ta thưởng hậu hĩnh. Dừng tay. Bản tổng đốc có mặt, ta xem ai dám làm can. Tổng đốc đại nhân, ta bất quá chỉ xử lý một tên bán cá ti tiện, nào cần ngài phải đích thân tới. Ngài thật là khách sáo quá. Tôn chủ thuộc hạ quản lý không nghiêm, đặc biệt đến đây tạ tội với tôn chủ. Tổng đốc đại nhân, ngài nói đùa gì vậy? Sao hắn ta lại là tôn chủ được? Khoan đã, mẫu thân ta không chịu được cảnh đổ máu, đưa bà ấy về trước đi. Mẹ về trước đi, xử lý xong con sẽ về với mẹ. Tiểu Thịnh, con nhất định phải cẩn thận đấy. Vâng, mẹ yên tâm. Thanh lý môn hộ. Dạ. Tôn chủ đại nhân, tha mạng. Tiểu nhân có mắt như mù, mất trí mới dám mạo phạm ngài và lão phu nhân. Xin ngài tha cho tiểu nhân một mạng. Ngươi không phải nói muốn ta hiếu kính ngươi sao? Không, là tiểu nhân hiếu kính ngài. Tiểu nhân thật sự không biết thân phận của ngài, nếu không dù cho tiểu nhân có 100 lá gan, tiểu nhân cũng không dám mạo phạm ngài. Tôn chủ Lâm thị nhất tộc vì thế hiếp người, hoành hành bá đạo đã lâu. Ngài ra lệnh, ta lập tức mang quân diệt trừ Lâm gia. Chưa cần, cắt cái của nợ đó của hắn xuống, đưa cho Lâm đại xương. Ta muốn xem đề đốc Bắc Cảnh này sẽ lựa chọn thế nào. Tôn chủ, việc ta giao cho ngươi làm thế nào rồi? Bẩm tôn chủ, Lâm đại xương bề ngoài đã nhận lỗi từ chức, nhưng ta điều tra được binh quyền của hắn vẫn chưa hoàn toàn giao lại. Xem ra Lâm đại xương này vẫn còn giữ lại một tay, theo dõi nhất cử nhất động của Lâm gia. Có vấn đề gì báo cáo ngay. Dạ. Điều tra rõ chưa? Trần Đình bán Cường Thịnh tập đoàn rốt cuộc là vì sao? Tôn chủ ngài còn nhớ không, ngài từng gửi thư mời cho vài công ty tâm phúc mời họ tham gia đại hội đấu thầu cuối tháng của chúng ta. Hình như có chuyện này, nhưng việc này có liên quan gì đến Trần Đình? Bên ngoài đồn rằng chỉ cần có thư mời
mới được tham gia đấu thầu của chúng ta. Mà một khi trúng thầu, sẽ được tận mắt gặp tôn chủ. Vậy ý ngươi là Trần Đình bán Cường Thịnh là để dùng tiền mua thư mời đấu thầu của Hắc Diệu tập đoàn? Chính xác. Tôn chủ, ngài xem, chúng ta có cần đính chính lại? Không cần thư mời cũng có thể tham gia đấu thầu không? Không cần. Nếu đã vậy, chi bằng cứ chiều theo ý Trần Đình. Ý ngài là phát thư mời rộng rãi, chứng thực chuyện này. Nếu Trần Đình muốn đánh cược, ta sẽ cho cô ta dùng toàn bộ gia sản mà cược. Thuộc hạ đã hiểu. Thuộc hạ lập tức đi làm. Ngươi đừng tự mình lộ diện, phái người bên dưới đem đến Vân gia một tấm. Nhất định phải đảm bảo Vân Sở Nhiên cũng nhận được. Dạ. Ta là người của Hắc Diệu tập đoàn, có việc tìm tổng tài của các vị. Hắc Diệu tập đoàn, ngài chờ một chút, ta lập tức liên hệ Vân tổng tài. Người của Hắc Diệu, sao lại tìm cái tên Vân Sở Nhiên đó? Chẳng lẽ đây là thư mời? Tên Vân Sở Nhiên đó làm sao mà có được? Không được, thư mời này nó chỉ có thể là của ta. Nghe nói ngươi tìm ta. Ngài chính là Vân Sở Nhiên, Vân tổng tài. Đúng vậy, ta là Vân Sở Nhiên. Vân tổng tài, ta đại diện Hắc Diệu tập đoàn chúng ta mời ngài tham gia hội nghị đấu thầu thương mại tuần sau, hy vọng ngài có thể nể mặt. Yên tâm, ta nhất định sẽ đến. Thư mời trị giá mấy trăm triệu này, không tốn chút sức lực đã vào tay ta. Vân Sở Nhiên ơi Vân Sở Nhiên, ta xem ngươi còn đấu với ta thế nào. Xin lỗi, vừa rồi đến muộn. Vân Mị Nhi, sao ngươi lại ở đây? Người của Hắc Diệu đâu? Không phải có việc tìm ta sao? Ngươi bị điên rồi sao? Ngươi tưởng ngươi là ai? Người của Hắc Diệu còn đích thân đến tìm ngươi, nhưng vừa rồi lễ tân rõ ràng nói. Thôi được rồi, ngươi đừng suốt ngày nghĩ chuyện bánh có nhân từ trên trời rơi xuống. Có công phu này, ngươi còn không bằng ngủ với mấy tên đàn ông cho chắc ăn. Ta đến để nói cho ngươi biết, mau chóng thu dọn đồ đạc, cút đi. Vị trí tổng tài này sắp là của ta rồi. Ta nghe nói lần này hội nghị đấu thầu của Hắc Diệu có khả năng gặp được tôn chủ của Hắc Diệu đấy. Không phải sao? Không ít người vì muốn mua một tấm thư mời cầm cố hết cả gia sản. Vậy còn chờ gì nữa? Chúng ta mau chóng đem tất cả tài sản cầm cố bán hết đi. Chỉ cần có thể với Hắc Diệu kết nối được quan hệ, thì sau này chúng ta kiếm được gấp trăm gấp ngàn lần đấy. Không được mẹ, chúng ta hiện tại không có tài lực này. Ta kiến nghị vẫn nên làm ăn chân chính mới là vương đạo. Ta nói này Đường tỷ, sao tỷ lại trở nên giống tên ở rể nhà tỷ, yếu đuối như vậy, chút dã tâm cũng không có. Tỷ còn làm sao làm tổng tài Vân thị tập đoàn chúng ta nữa? Nói có lý. Nếu không có chút dã tâm này, Vân gia chúng ta làm sao có thể làm lớn mạnh được đây? Ông ơi, hay là theo con thấy thế này, con và chị họ ai lấy được thư mời trước thì vị trí tổng tài này sẽ thuộc về người đó. Điều này đối với ta mà nói căn bản là chuyện không thể nào. Ngươi chẳng phải có một tên chồng cũ hay khoác lác đó sao? Ngươi bảo hắn giúp ngươi đi, bảo hắn bán tòa nhà văn phòng hạng S đi, giúp ngươi mua. Nhưng mà cái khoác lác này chắc là không đáng giá đâu nhỉ. Thôi, cứ quyết định vậy đi. Các con cứ dựa vào bản lĩnh cạnh tranh vị trí tổng tài. Ông ơi, không cần tranh nữa. Thư mời của tập đoàn Hắc Diệu này ta đã lấy được rồi. Thật hay giả vậy? Mị Nhi, đây là thư mời thật sao? Dĩ nhiên rồi ông, thư mời thật 100%. Con không giống như một số người chỉ biết nói suông. Cô ta làm sao có được thư mời? Ngay cả tên Tô công tử mà cô bám lấy cũng không mua nổi thư mời. Cô lấy đâu ra tiền? Chẳng lẽ là
biển thủ tài sản của Vân gia đấy chứ. Một cái thư mời nhỏ bé mà cũng cần phải tốn tiền sao? Chuyện biển thủ công quỹ như thế này chỉ có con gái ngươi mới làm ra được thôi. Mị Nhi, con thành thật khai ra, đây là thư mời của ai? Lấy thư mời của người khác là trọng tội đấy. Cả nhà chúng ta đều sẽ bị liên lụy. Ba, nói gì vậy? Thư mời này là tập đoàn Hắc Diệu đặc biệt phái người gửi đến cho con. Ba xem, trên này còn có chữ Vân nữa. Lão gia xem này. Lão gia, đây lại còn là thư mời riêng nữa chứ. Xem ra tập đoàn Hắc Diệu rất coi trọng Vân gia chúng ta. Mị Nhi, giỏi lắm. Không đúng, thư mời này phải là của ta. Sở Nhiên, cô phát điên cái gì vậy? Ba, con nói thật mà. Hôm nay người của tập đoàn Hắc Diệu đến công ty rõ ràng là tìm con. Vân Sở Nhiên, cô nói phải có bằng chứng chứ. Cô đừng có vu khống người khác. Cô không có bằng chứng thì đừng có như cậu dại mà cắn người ta ở đây. Sở Nhiên, lòng dạ của cô sao lại trở nên hẹp hòi thế này? Cô không thể vì con gái ta giỏi hơn cô mà ở đây giở trò vô lại chứ. Anh cả, bộ mặt của con gái anh khi nào lại khó coi đến thế? Sở Nhiên, Mị Nhi này là em họ của cô, cũng đại diện cho thể diện của Vân gia đấy. Chẳng lẽ cô không biết mình khi nào đã biến thành một mụ đàn bà chanh chua rồi sao? Mau xin lỗi em gái cô đi. Ba, ta không sai, cớ gì ta phải xin lỗi? Đồ không biết xấu hổ. Người ta là Hắc Diệu tập đoàn gửi thiệp mời cho Mị Nhi, đó là bản lĩnh của cô ta. Người đồ hàng phế thải đã qua tay, người ta thèm để ý đến ngươi sao? Mẹ, con là con gái mẹ mà, mẹ lại nói con như vậy. Khinh, người ta Mị Nhi như vậy mới là con gái ngoan. Ngươi nhìn lại mình xem, ghen tị với người ta. Ngươi còn không bằng con cẩu hoang. Ba cũng không tin con sao? Hôm nay nếu ngươi không xin lỗi Mị Nhi thì đừng hòng bước vào Vân gia nữa. Các ngươi làm gì vậy? Ta còn chưa ngỏng mà. Điều kiện của Mị Nhi ai cũng thấy, ngươi chỉ là đang đứng ở vị trí tổng tài thôi. Vẫn là ông nội sáng suốt. Ông, thiệp mời này con đã lấy được trước. The film was translated and narrated Vậy vị trí by tổng tài này Media. sẽ thuộc về con. Đương nhiên rồi. Không chỉ vậy, ở hội nghị đấu thầu con sẽ tham gia với tư cách tổng tài Vân gia. Thật sao? Đúng vậy. Con nhất định sẽ thể hiện thật tốt, làm rạng danh Vân gia chúng ta. Ông nội, vậy còn con? Nể mặt đại bá và đại bá mẫu, ta sẽ giữ lại cho ngươi vị trí trợ lý của ta. Trợ lý của cô vậy khác gì bảo mẫu? Bảo mẫu thì sao? Biết đâu Mị Nhi là tôn vương phu nhân tương lai, cho ngươi làm bảo mẫu là coi trọng ngươi lắm rồi. Đại bá mẫu, con thấy Đường tỷ hình như không muốn giúp con. Vậy thì đừng trách ta không để tình người nhà nhé. Thôi, muộn rồi. Hôm nay đến đây thôi. Mị Nhi, bá mẫu luôn coi con như con gái ruột. Cái đứa vô dụng đó đúng là không trông cậy được gì. Nhà chúng ta sau này còn phải nhờ cậy con đấy. Đại bá mẫu đều là người một nhà cả, giúp ai mà chẳng được. Nếu không phải tại ngươi, ta cần gì phải nịnh nọt con hồ ly tinh đó chứ. Đồ vô dụng, ngay cả vị trí tổng tài cũng không giữ được. Ngươi ăn hại Vân Sở Nhiên, con thật sự làm ta quá thất vọng. Từ hôm nay trở đi, ta và con đoạn tuyệt quan hệ cha con. Con đứng ngây ra đó làm gì? Cút ra ngoài ngay.
Khải Thịnh, em không còn nhà nữa rồi. Ngoan. Nhà như vậy không cần cũng được. Em yên tâm, những uất ức em phải chịu sẽ bắt bọn họ trả giá gấp bội. Lên xe. Nhầm rồi. Làm sao chúng ta ngồi được chiếc xe tốt thế này? Không nhầm đâu. Từ hôm nay trở đi, em chính là chủ nhân của chiếc xe này. Không phải về sạp cá sao? Sao lại đưa ta đến khu biệt thự này? Về nhà, chúng ta về nhà ngay bây giờ. Mời nữ chủ nhân. Đừng đùa nữa. Tiểu Vân còn đang đợi chúng ta đấy. Mau về thôi. Ta không đùa đâu. Sau này sẽ là nhà mới của chúng ta. Sốt đến hồ đồ rồi sao? Đây chính là khu biệt thự lớn nhất đấy. Thư mời chí tôn của Hắc Diệu tập đoàn. Sao anh lại có được cái này? Một ông chủ đã từng đầu tư của Cường Thịnh cho ta. Tiếc là ta hiện giờ không có tư cách đấu thầu. The film was translated Ai nói em không có? narrated by M. Từ hôm nay trở đi, em chính là tổng tài của Cường Thịnh tập đoàn. Tôn chủ thuộc hạ đã điều tra rõ. Lâm Dương bị Trần Đình lấy mạng, vu oan giá họa cho ngài. Tung tích của lão phu nhân cũng là Trần Đình nói cho Lâm Hạo biết. Còn danh sách này nữa chính là tất cả những kẻ chiếm đoạt tài sản của Cường ca, chia nhau tài sản, ngồi mắt ăn bát vàng. Trần Đình này, trước đây ta đúng là đã xem thường cô ta. Còn những người này thì sao? Hôm nay đúng lúc Trần Đình tổ chức hội nghị thương mại, bọn họ đều ở Cường Thịnh, một tên cũng không thiếu. Đúng là đỡ cho ta không ít phiền phức. Nào, mọi người cạn ly. Cạn ly. Chư vị, di sản của Bạch Khải Cương chỉ là quà gặp mặt dành cho chư vị thôi. Chỉ cần chư vị sau này theo Trần tổng chúng ta làm việc cho tốt, ta dám đảm bảo sau này hễ ta kiếm được thì nhất định sẽ có phần của chư vị. Tiểu Trương tổng nói gì vậy? Chúng ta đều tình nguyện đi theo Đình tỷ, dù sau này kiếm được nhiều hay ít, chúng ta đều không oán không hận. Tốt, tình nguyện. Cạn ly. Cho dù bị thua lỗ đến mức mất cả vốn liếng, cũng không oán không hận sao? Bạch Khải Thịnh, đồ đáng ghét không biết xấu hổ. Ngươi còn dám đến đây sao? Bạch Khải Thịnh đắc tội với Lâm gia, vậy mà vẫn chưa ngỏm. Mạng cẩu của ngươi cũng thật dai. Nhờ phúc của ngươi, ta vẫn sống khỏe re. Ta đã tố cáo với tuần sát sứ rồi. E là hôm nay ngươi khó mà sống sót rời khỏi đây. Hôm nay ta đến đây để tính sổ tên tiểu hứa dưới trướng ngươi. Có thể bảo hắn ra mặt rồi đấy. Vâng, thuộc hạ sẽ đi làm ngay. Bạch Khải Thịnh, trong mắt ta ngươi chẳng qua chỉ là lũ rác rưởi dưới cống rãnh, còn không bằng mấy con cá tôm thối mà anh ngươi bán. Ngươi có tư cách gì mà tính sổ với ta? Trần tổng, cô đừng phí lời với tên phế vật có mẹ đẻ mà không có mẹ nuôi này nữa. Xem ta dạy dỗ hắn thế nào. Ngươi. Bạch Khải Thịnh lại dám giữa thanh thiên bạch nhật thuê người lấy mạng người, thì đừng trách ta vô tình. Thả ta ra. Ngươi thả ta ra. Ai là Bạch Khải Thịnh? Khải ca chính là hắn. Hắn không chỉ lấy mạng Lâm Dương mà còn giữa ban ngày ban mặt hại ngỏm đệ đệ của ta. Nhân chứng vật chứng đều có đủ. Ngài nhất định phải làm chủ cho ta. Trên địa bàn của Hắc Diệu tôn chủ, hắn vậy mà dám trước mặt bao nhiêu người lấy mạng người. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Ta xem ai dám. Ngươi lại là thứ đàn bà thối tha từ đâu trôi ra? Lão tử chính là tuần sát sứ ở Hải thị, trừ tổng đốc ra thì không ai dám cản ta. Cút xéo cho ta. Đừng ép ta trước mặt bao nhiêu người. Xử lý ngươi. Vậy ta muốn xem thử là ai xử lý ai. Khoan đã. Nếu Hắc Diệu tôn chủ đến thì có thể cản ngươi không? Chỉ bằng ngươi, một tên tép diêu, có thể gọi được nhân vật tầm cỡ thế giới,
Như Hắc Diệu tôn chủ đến sao? Ngươi vẫn nên đến bệnh viện tâm thần trước, khám não đi, không cần gọi đâu. Vì ta chính là Hắc Diệu tôn chủ. Cái gì? Bạch Khải Thịnh, ngươi cũng nên tự xem lại mình. Là cái thứ gì mà dám mạo danh Hắc Diệu tôn chủ trí cao vô thượng? Tên khốn kiếp, dám coi ta là đồ ngốc. Đem ta ra làm trò cười, chán sống. Khải ca không ổn rồi, Bắc Cảnh tổng đốc dẫn theo Hắc Diệu quân đoàn đang bao vây chúng ta. Cái gì? Khải ca, ta thấy tình hình bất ổn, hay là chúng ta rút lui thôi? Rút đi đâu? Hắc Diệu quân đoàn là loại tồn tại như thế nào? Chẳng lẽ người không biết, hay là ta không biết? Khải ca huynh sợ gì chứ? Lai lịch của Hắc Diệu quân đoàn vẫn chưa rõ ràng mà. Ta xem, 8 phần là tên phế vật này mạo danh tôn chủ, chọc giận người của Hắc Diệu tập đoàn, nên họ đến dọn dẹp kẻ giả mạo thôi. Người tên ngu ngốc không não. Nếu chỉ là kẻ giả mạo còn con, thì Bắc Cảnh tổng đốc làm sao lại đích thân đến đây? Ngươi mau thành thật khai báo. Bạch Khải Thịnh này, rốt cuộc là ai? Hắn chỉ là một tên ngay cả bán cá cũng không xong, ta dám lấy mạng sống ra đảm bảo, hắn thực sự là một tên bần cùng. Thuộc hạ Bắc Cảnh tổng đốc tham kiến tôn chủ đại nhân. Tham kiến tôn chủ đại nhân. Trần Đình, ta đã từng nói rồi, mạng của ngươi ta sẽ không giữ lại nữa. Ngươi thật sự là Hắc Diệu tôn chủ. Ta đã nói với ngươi rồi. Là ngươi không tin. Không thể nào. Ngươi chỉ là một tên bán cá thối tha, làm sao có thể là chí tôn vô thượng Hắc Diệu tôn chủ? Tiện nhân, đến lúc này còn dám mạnh miệng. Không biết điều, ta bây giờ rơi vào tình cảnh này đều do ngươi ban tặng. Ta muốn lấy mạng ngươi. Tôn chủ đại nhân, đều là do con đàn bà độc ác này nham hiểm vô cùng. Sỉ nhục. Vu oan ngài, ta cũng bị cô ta lừa gạt, mới mạo phạm ngài. Tiểu nhân nguyện đem công chuộc tội, lấy mạng con đàn bà này, giúp ngài hạ giận. Khoan đã, cứ để cô ta ngỏm như vậy, chẳng phải quá dễ dàng cho cô ta sao? Sự ra đi của cô ta, ta có an bài khác. Còn ngươi, tôn chủ đại nhân, ta không có tư tâm gì khác. Ta chỉ sợ lấy mạng cô ta làm bẩn tay ngài. Giao hắn cho ngươi xử lý. Vâng. Lăng Phượng, phái người bắt Trần Đình, còn có những kẻ chia chác tài sản của đại ca ta, đều bắt hết đi. Ta muốn cho tất cả bọn chúng đều biết thế nào là nợ máu trả bằng máu. Tôn chủ đại nhân, ngài dẫn chúng ta đến đây làm gì? Chúng ta với sự ra đi của Cường tổng không liên quan gì cả. Ai bảo các ngươi động vào thứ không nên động? Tôn chủ đại nhân, tài sản của Cường tổng chúng ta một đồng cũng không động đến, ao cá của Cường tổng chúng ta cũng không động đến. Xin tôn chủ đại nhân khai ân tha mạng, tiểu nhân nguyện làm trâu ngựa cho tôn chủ đại nhân. Đại ca, sạp cá huynh để lại cho đệ đã giành lại rồi. Tất cả những kẻ có lỗi với huynh, đệ cũng đã bắt chúng trả giá. Ta có thể tha cho các ngươi, nhưng có tha thứ hay không còn phải xem đại ca ta. Cường tổng, xin lỗi, ta thật sự biết lỗi rồi. Xin lỗi, Cường tổng, ta sai rồi, không dám nữa đâu. Cường ca, xin lỗi, là ta nhất thời hồ đồ, tham tài sản của ngài, xin ngài tha cho ta. Bạch Khải Thịnh, không. Tôn chủ đại nhân, xin ngài, tài sản của Khải Cương ta đều có thể trả lại cho ngài. Tất cả tài sản của ngài, ta đều có thể trả lại nguyên vẹn cho ngài. Xin ngài, nể tình xưa, tha cho ta một con đường sống, tha cho ngươi một con đường sống. Vậy còn đại ca ta, ngươi có từng cho huynh ấy một con đường sống không? Người bắt cóc Tiểu Vân cùng Sở Nhiên, có từng nói đến tình nghĩa. Ngươi mượn nhà họ Lâm ám sát ta, có nói đến tình nghĩa không? Trước kia là ta, trước kia đều là lỗi của ta, ta xin lỗi ngươi. Nhưng dù sao thì ta cũng là đại tẩu của ngươi mà. Ngươi lấy mạng ta như vậy, có xứng với đại ca của ngươi không? Đừng nhắc đến đại ca ta, ngươi căn bản không xứng. Từ sau khi đại ca ta mất, ngươi không còn là đại tẩu của ta. Năm đó huynh ấy thật sự mù mắt, mới cưới một người lòng dạ rắn rết như ngươi. Trong mắt ta, Bạch Khải Cương bất quá cũng chỉ là một tên bán cá tôm thối.
Nếu không phải ta, Đại Phát Từ Bi, hắn có thể cưới được vợ mới lạ. Cá tôm thối. Trần Đình, ta cũng muốn ngươi nếm thử mùi vị của cá tôm thối. Ngươi có ý gì? Cá sấu trong hồ đã bao lâu không được cho ăn rồi, bẩm tôn chủ. Mấy con cá sấu đó đã đói mấy ngày rồi, đến một mảnh xương vụn cũng sẽ không còn. Tốt lắm, đi làm đi. Bạch Khải Thịnh, ngươi không thể đối xử với ta như vậy, ta chính là đại tẩu của ngươi. Làm vậy ca ngươi sẽ không? Đại ca, đại thù đã báo, huynh cuối cùng cũng có thể yên nghỉ rồi. Vân Sở Nhiên, sao ngươi dám đến đây? Không phải không có tiền ăn cơm lại đến ăn bám sao? Ngươi cũng không xem lại, ngươi có thể vào trong không? Ta thấy các ngươi cứ ở ngoài chờ là được rồi. Đợi chúng ta ăn xong đại tiệc đi ra. Các ngươi vẫy đuôi mừng ta. Có lẽ ta sẽ ban cho các ngươi vài miếng đồ thừa. Hôm nay chúng ta có thiệp mời. Vân Sở Nhiên, ngươi sẽ đến cả thiệp mời thật. Trông như thế nào cũng chưa từng thấy chứ gì. Cái này của ngươi từ đâu tìm được vậy? Rác rưởi, chính là rác rưởi. Chó không bỏ được thói ăn rác. Đây chính là người đàn ông ngươi chọn. Thật là giỏi giang. Vào đi. Thương hội như vậy không thể đến muộn. Với bọn họ không có gì để nói, đi thôi. Yên tâm đi, lát nữa sẽ cho bọn họ đẹp mặt. Đi. Hai vị quý tân phải vào bằng lối đi VIP chí tôn, là chúng ta sơ suất. Mời hai vị, mời đi lối này. Quả nhiên không hổ danh là hội đấu thầu của Hắc Diệu tập đoàn. Những người có máu mặt ở Hải Thị đều có mặt ở đây cả. Mọi người nhìn xem, bình thường chỉ có thể thấy trên tivi thôi, những nhân vật tầm cỡ đó giờ đều ở đây hết. Hôm nay đến đây thật đáng giá. Phải rồi, mấy đứa bạn ta vừa nghe nói ta tham gia thương hội của Hắc Diệu tập đoàn, đứa nào đứa nấy ghen tị đỏ cả mắt. Thôi nào, đừng nói nữa, đừng có ra vẻ chưa từng thấy việc đời, thật mất mặt. Ba nói đúng, không thể để người ta xem thường nhà họ Vân chúng ta được, mà này cũng không thể trách anh cả chị dâu được. Họ sống với đám nhà quê lâu quá, thành ra quê mùa cũng là điều khó tránh khỏi. Ta nói cho người biết, hắn chẳng qua là dựa vào chút tài nghệ trên giường của con gái hắn mới leo lên đầu ta được. Đắc ý cái gì chứ? Bên kia là chỗ ngồi thượng khách, toàn là những người doanh nghiệp lớn mà chúng ta không thể tiếp cận được. Lát nữa hội nghị bắt đầu, ngươi phải tìm cách nắm bắt cơ hội, xem có thể lộ diện trước mặt mấy nhân vật lớn đó để tạo ấn tượng tốt không? Ba, con biết rồi, con đi dặm lại phấn đây. Mau lên, có người không? Hai con cẩu điên này sao lại xông vào đây? Mau tống cổ chúng nó ra ngoài. Thật là không ra thể thống gì cả, địa bàn tập đoàn Hắc Diệu cũng dám xông vào. Mị Nhi, ngồi xuống. Hôm nay không phải lúc tranh cãi, ngồi xuống đi. Phải đó, Mị Nhi, ngươi đừng quên, nhiệm vụ chính của ngươi hôm nay là gì? Đám rác rưởi đó sẽ bị dọn sạch. Bọn chúng điên rồi sao? Dám ngồi hàng đầu, chán sống rồi. Kẻ trên đất nào sợ kẻ mang giày, loại nhà quê đó biết gì. Chỉ mong bọn chúng bị phát hiện, đừng liên lụy đến Vân gia chúng ta là được. Bạch Khải Thịnh, ngươi thật to gan. Ngươi nói ngươi không giống chuột, trốn trong góc hưởng thụ chút thời gian còn lại thì cũng thôi. Ngươi dám xuất hiện trước mặt ta. Ta đến tham gia thương hội đàng hoàng, tại sao phải trốn? Còn cứng miệng. Ta nói cho ngươi biết, dù ngươi có trốn đến chân trời góc bể cũng không thoát khỏi sự truy sát của Lâm gia chúng ta. Hôm nay để tình ngươi đã giúp ta đỡ tốn chút sức, ta có thể cân nhắc cho ngươi một cái xác toàn thây. Nếu ta không nhầm thì Lạnh Tôn đã không còn là đề đốc Bắc Cảnh nữa rồi. Không còn thì sao?
Ngươi có biết câu lạc đà gầy còn hơn ngựa béo không? Lâm gia ta địa vị gì? Bạch Khải Thịnh các ngươi địa vị gì? Ngươi chẳng qua chỉ là một đứa đáng ghét ven đường. Không, cờ hó còn biết nhìn mặt chủ mà hành sự, còn ngươi địa vị còn thấp hơn cờ hó. Ngươi chỉ là một kẻ không hiểu quy củ, chẳng khác gì súc vật. Trước đây chưa từng nghe cẩu sủa, hôm nay nghe rồi. Quả nhiên danh bất hư truyền. Bạch Khải Thịnh, ngươi biết hôm nay là ngày gì không? Ta nói cho ngươi biết, hôm nay chính là ngày ngỏm của ngươi. Vậy sao? Chị e rằng qua hôm nay không còn tồn tại chính là Lâm gia các ngươi. Ngươi cứ việc mạnh miệng đi, dù sao ngươi cũng sống không được bao lâu nữa. Đợi lát nữa tôn chủ đến, ta sẽ cho tên nghiệt xúc cuối cùng của Bạch gia biến mất hoàn toàn. Được, vậy thì cứ chờ xem. Sở Nhiên, ta ra ngoài một lát, ngươi đừng chạy lung tung, lát nữa ta sẽ quay lại. Cũng biết điều đấy chứ. Biết mình sắp ngỏm rồi nên cô cẳng chạy trốn. Ngươi nói bậy. Khải Thịnh không phải người như vậy. Theo ta thấy, hắn ta chỉ là một tên phế vật bị đuổi ra khỏi nhà. Ngươi chi bằng theo ta. Chỉ cần ngươi trên giường hầu hạ ta thoải mái, bảo đảm cho ngươi đường hoàng. Ngồi vào chỗ này. Lâm tiên sinh, xin ngươi hãy giữ thể diện cho. Hôm nay là địa bàn của Hắc Diệu tập đoàn. Ta tin ngươi cũng không muốn làm lớn chuyện đâu. Vẫn còn ương bướng lắm. Thú vị. Hy vọng trên giường ngươi cũng có thể rên rỉ dễ nghe như vậy. Kính thưa quý vị đại biểu, xin lưu ý, hội nghị đấu thầu sắp bắt đầu. Xin mời các doanh nghiệp, người phụ trách chuẩn bị sẵn hồ sơ dự án và giao cho nhân viên của chúng ta. Chốc nữa, tổng giám đốc tập đoàn chúng ta sẽ đích thân công bố kết quả trúng thầu. Này, dự án của các người báo giá bao nhiêu? Tiết lộ chút đi, ngươi chưa nghe nói sao? Vụ đấu thầu hôm nay chỉ là làm cho có lệ thôi. Công ty trúng thầu đã được nội đỉnh từ trước rồi. Ta hôm nay đến còn chưa chuẩn bị hồ sơ dự án. Ta nghe nói cuộc đấu thầu này là tôn chủ vì muốn tạo bất ngờ cho phu nhân mà chuẩn bị đó. Ngươi nói cũng phải, vị tôn chủ đại nhân của chúng ta đúng là một kẻ si tình. Trời ơi, tôn chủ đại nhân vậy mà đã có phu nhân rồi sao? Ta cũng nghe nói vậy. Chuyện của bậc đại nhân, chúng ta là những kẻ tiểu dân, làm sao có thể biết rõ ràng như vậy được. Cũng không biết tôn chủ phu nhân là tiểu thư khuê các nhà nào mà có thể chiêu được quý tế như tôn chủ. Nhà đó thật sự là tu ngàn năm mới có được phúc khí này. Cái này ta có nghe nói qua. Tôn chủ đại nhân vẫn luôn trung tình với một cô nương họ Vân, nhưng mà sau đó có trở thành tôn chủ phu nhân hay không thì ta không biết. Họ Vân, Mị Nhi, đó chẳng phải là ngươi sao? Phải rồi, hôm nay chúng ta cũng chỉ có Vân thị chúng ta là nhà họ Vân. Vậy chính là ngươi rồi. Khó trách tôn chủ lại phái người đích thân đưa thiệp mời cho ngươi. Xem ra người được để ý chính là ngươi. Xem ra Vân gia thật là may mắn. Tôn chủ đại nhân thật là lãng mạn. Ta không ngờ buổi đấu thầu gây chấn động cả thành phố này, vậy mà lại được tổ chức vì một mình ta. Tiểu nhân thật sự là có mắt như mù. Vừa rồi đã đắc tội với tôn chủ phu nhân, mong phu nhân lượng thứ. Không sao. Khó trách lần đầu tiên ta thấy phu nhân có khí chất phi phàm. Hôm nay may mắn được đến nơi này gặp tôn chủ một lần, còn phải cảm tạ phu nhân đã cho cơ hội này. Đâu có, cũng không phải là phu nhân của tôn chủ sao? Khiêm tốn. Ngươi đã không còn là người của Vân thị tập đoàn. Ngươi đây là đang làm trò hề gì vậy? Ngươi sẽ không
Còn tớ tưởng mình là tổng tài chứ. Khải Thịnh đã giao Cường Thịnh của đại ca hắn cho ta. Bây giờ ta là người phụ trách của Cường Thịnh tập đoàn. Cường Thịnh tập đoàn chính là cái công ty bán cá đó. Vẫn chưa phá sản sao? Sẽ không. Chỉ có một mình ngươi chứ? Thật sự chỉ có một mình ngươi sao? Vậy mà ngươi còn mặt mũi đến đây đấu thầu. Ta thấy ngươi với cái tên chồng của ngươi thật là giống nhau ý đúc. Thật là giống nhau không biết lượng sức mình. Giống nhau tự rước nhục vào thân. Ta nói cho ngươi biết, buổi đấu thầu hôm nay đã được nội định là ta. Nếu ngươi muốn sống thì trước khi ta chưa là phu nhân của tôn chủ thì cút ngay. The film was translated and narrated Nếu by không đến ngày M mai, Media. ta sẽ lấy mạng ngươi. Giống như lấy mạng một con kiến vậy. Chào mọi người. Ta là Tổng Giám đốc Hắc Diệu Tập đoàn, Lăng Phượng. Hôm nay, ta sẽ công bố kết quả trúng thầu. Lăng tổng của Hắc Diệu Tập đoàn lại là cô ta. Hôm nay trúng thầu là Vân tổng tài và Cường Thịnh tập đoàn của cô ấy. Vân Sở Nhiên. Sao có thể? Hắc Diệu Tập đoàn sao lại muốn một món hàng qua tay chứ? Ta vẫn là lần đầu tiên được chứng kiến tận mắt một tên hề làm trò cười cho thiên hạ. Lần này Vân gia coi như là mất mặt lớn rồi. Mau ngồi xuống. Còn thấy ít người, xem Vân gia chúng ta mất mặt sao? Đừng vội, cứ chờ xem. Chuyện này nhất định có hiểu lầm. Vân Sở Nhiên này chỉ là một con cờ hó bị Vân gia chúng ta đuổi đi. Làm sao có thể nhận được sự chiếu cố của tôn chủ? Cứ chờ xem cô ta bị đuổi ra ngoài như thế nào. Mời Vân tổng tài lên sân khấu, ký kết hợp đồng hợp tác trọn đời với công ty chúng ta. Hợp tác trọn đời? Ta không nghe nhầm chứ? Cái công ty gọi là Cường Thịnh gì đó chẳng phải chỉ là một công ty ma rách nát sao? Cô ta có sự hỗ trợ của Hắc Diệu Tập đoàn, chẳng phải cô ta sẽ không cần phải cố gắng cả đời sao? Đâu chỉ cả đời, cũng không biết cái còn nhóc này đã gặp vận may gì. Đều tại ông. Năm xưa nhất quyết đoạn tuyệt quan hệ cha con với nó, bây giờ thì hay rồi, gây hái ra tiền, bị ông thả chạy rồi. Thôi, sau khi cô ta kết thúc thì sao? Ta sẽ đi cầu xin cô ta. Ta không tin con nhóc đó lại có thể cứng lòng đến vậy. Ngồi đi. Vị tôn chủ đại nhân cao cao tại thượng kia lại là hắn sao? Bạch Khải Thịnh, ngươi cái tên này cút xuống cho ta. Đó là vị trí của tôn chủ đại nhân đấy. Ngươi chán sống rồi sao? Sở Nhiên nhà chúng ta còn muốn sống đấy. Nhà các ngươi, Sở Nhiên đã sớm không còn là người của nhà các ngươi nữa rồi. Đừng quên, những năm qua các ngươi đã đối xử với cô ấy như thế nào. Tôn chủ đại nhân lập tức sẽ đích thân đến hiện trường. Không cần chúng ta mở miệng, con cẩu như ngươi cũng sẽ lập tức ngỏm không có chỗ chôn. Lăng tổng, hắn ta chính là một tên điên, một tên ăn mày liều mạng. Chớ có làm hỏng chuyện tốt của con gái ta đấy. Lăng Phượng đại nhân, cô ta chỉ là một món hàng cũ rách nát thôi. Cô ta chẳng biết đã ngủ với bao nhiêu người rồi. Ngài nhất định phải nói với tôn thượng đại nhân đấy. Nhất định đừng để cô ta che mờ mắt ngài. Dám ăn nói hàm hồ nữa, chán sống. Bái kiến tôn chủ đại nhân, tôn chủ phu nhân. Bái kiến tôn chủ đại nhân, tôn chủ phu nhân. And narrated by M Media. Đứng dậy đi. Khải Thịnh, ngươi thật sự là
Hắc Diệu tôn chủ sao? Ta chẳng phải đã nói với ngươi, sẽ cho ngươi một lời giải thích thỏa đáng sao? Thế nào? Hài lòng chứ? Sao lại thế này? Ba. Bạch Khải Thịnh, thật sự là Hắc Diệu tôn chủ. Thù của nhị thúc, không báo không được. Sao lại thế này? Không ngờ, ta mới chính là kẻ nhảy nhót làm trò cười. Bạch Khải Thịnh, tên tạp chủng này, sao có thể là tôn chủ được? Nhất định là đang nằm mơ. Không, ta không tin. Thật không ngờ, kẻ bị ta mắng chửi bấy lâu nay, tên phế vật ấy lại chính là tôn chủ cao cao tại thượng. Thôi rồi, cha, Vân gia chúng ta tiêu đời rồi. Thật không ngờ, ta vì Vân gia phấn đấu cả đời, cuối cùng lại trắng tay. 100 năm cơ nghiệp tiêu tan trong chốc lát. Đáng tiếc, đáng buồn, thật quá hoang đường. Sở Nhiên, ta đặc biệt chuẩn bị lễ phục cho em hãy đi thay đồ trước đã, chốc nữa còn có quà cho em. Bây giờ nên tính sổ cho rõ ràng. Các ngươi là muốn tế trời hay là muốn chôn cùng đại ca của ta? Bạch Khải Thịnh, ta chính là nhạc mẫu của ngươi đấy. Ta đây là mẹ ruột của Sở Nhiên đó. Ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Chúng ta là người một nhà mà. Người một nhà. Các ngươi chẳng phải đã sớm bảo ta cút khỏi nhà rồi sao? Tôn chủ đại nhân, xin người hãy tha cho Vân gia chúng ta. Van xin người. Những chuyện này đều là do đứa nhỏ Mỹ Nhi gây ra. Ta về sau nhất định sẽ dạy dỗ nó thật tốt. Xin người tuyệt đối đừng liên lụy đến cả Vân gia chúng ta. Cha làm gì vậy? Đã đến nước này rồi, cần gì phải cầu xin hắn? Đồ hỗn láo. Ngươi muốn cả nhà chúng ta cùng ngươi đi ngỏm sao? Còn không mau quỳ xuống, ngoan ngoãn khấu đầu nhận lỗi. Biết đâu tôn chủ đại nhân còn có thể tha cho chúng ta một mạng. Tôn chủ đại nhân, ta sai rồi, tất cả đều là lỗi của ta. Xin người hãy tha thứ cho ta, tha thứ cho chúng ta. Vân gia, đủ rồi. Nể mặt Tiểu Vân và nể mặt Sở Nhiên, ta sẽ không lấy mạng ngươi. Nhưng mà tội ngỏm có thể miễn, tội sống khó tha. Lăng Phượng, thuộc hạ có mặt, bắt tất cả người Vân gia tịch thu tài sản, giáng xuống làm kẻ ăn mày, trục xuất khỏi Hải thị. Dạ. Hắc Diệu tôn chủ quả nhiên oai phong, nhưng người ngoài làm sao có thể đoán được ngươi từng là một kẻ ngay cả tôm tép thối cũng bán không được. Ngươi thật sự không sợ ngỏm sao? Có bản lĩnh thì ngươi cứ lấy mạng thử xem. Ngươi chẳng lẽ không muốn gặp vợ ngươi nữa sao? Ngươi nói gì? Máu của vợ ngươi sẽ có mùi vị gì nhỉ? Tôn chủ, không xong rồi, phu nhân bị bắt cóc rồi. Cái gì? Ở địa bàn của ta làm sao có thể bị bắt cóc được? Phu nhân sau khi vào phòng thay đồ rất lâu không thấy động tĩnh gì, đến khi tiểu nhân phát hiện ra thì bọn họ đã lên xe rồi. Tiểu nhân vô dụng, xin tôn chủ ban cho tiểu nhân tội ngỏm. Bị ai bắt cóc? Có nhìn rõ không? Hình như là người của mình, là Lâm Đại Sương. Tôn chủ, sao ngươi lại tới đây? Chẳng phải đã bảo ngươi giám sát bọn họ sao? Thưa tôn chủ, Lâm Đại Sương lén giấu đội quân đó, hôm nay đã bí mật điều động. Thuộc hạ đã xác định được vị trí của bọn họ và đã phái người bao vây bọn họ, nhất định sẽ cứu được phu nhân. Thì ra ngươi đã sớm biết cha ta lén giấu một đội quân. Tại sao ngươi không sớm vạch trần ông ta mà lại để lại hậu họa cho mình?
Lâm Đại Dương trong quân đội vẫn có chút uy tín. Nếu không phải phản bội chủ tướng, như vậy tội ngỏm khiến người người tin phục. Ta thật sự khó giải quyết. Bạch Khải Thịnh, người tên tiểu nhân bị ổi. Đi thôi, đi cứu Sở Nhiên. Đứng lại, dám bước thêm bước nữa, cô ấy sẽ hương tiêu ngọc vẫn. Bạch Khải Thịnh, người hãy nhìn cho kỹ nơi này. Quen thuộc không? Thì ra kẻ làm hại đại ca ta, người cũng có phần. Có thể nhận được sự hỗ trợ ngầm của Hắc Diệu tập đoàn, nhất định có liên quan đến Hắc Diệu tôn chủ. Đáng tiếc, bọn chúng không moi được bất kỳ manh mối nào từ ngươi. Cho nên, ngươi vẫn luôn tìm ta. Đúng vậy, ta đã có được binh quyền của Hắc Diệu quân đoàn và Bắc Cảnh quân. Ta tìm được ngươi, lấy mạng ngươi, Hắc Diệu quân đoàn sẽ là của ta. Đến lúc đó, ta mới là Hắc Diệu tôn chủ vạn người kính ngưỡng. Ngươi cười cái gì? Ta cười ngươi đã già đầu rồi mà vẫn ngây thơ ấu trĩ như vậy. Lâm Đại Dương, ngươi hãy quay lại nhìn xem, dưới lầu toàn là người của ta, ngoan cố chống cự. Ngươi chỉ có con đường ngỏm. Đã chuẩn bị từ trước. Ngươi làm gì con trai ta rồi? Ta chỉ có thể nói, con trai ngươi còn thông minh hơn ngươi. Bảo người của ngươi lui lại. Lui lại. Toàn quân nghe lệnh. Tam quân rút lui. Không được. Hôm nay ta không sống được thì ta cũng phải thấy ngươi ngỏm. Ngươi nhảy xuống cho ta. Nhảy. Nhanh lên. Được. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi có biết vì sao ngươi không thể trở thành Hắc Diệu tôn chủ không? Bởi vì ngươi căn bản không thể lấy mạng ta. Tất cả những kẻ hại đại ca ta đều đã bị ta trừ khử. Ngươi làm ta sợ khiếp. Vừa rồi ta còn tưởng ngươi thật sự nhảy xuống. Xin lỗi Sở Nhiên. Ta đã nói sẽ bảo vệ nàng thật tốt, nhưng ta vẫn nuốt lời. Đúng rồi. Hiệp ước hôm nay không chỉ là hiệp ước giữa Hắc Diệu và Cường Thịnh, mà còn là hiệp ước giữa ta và ngươi. Hai chúng ta. Nàng có bằng lòng ở bên ta mãi mãi không rời xa không? Ta bằng lòng.